quay trở lại với kênh YouTube của Barista Skill. Các bạn thân mến, khi mà nhắc đến cà phê thì chúng ta thường nghĩ ngay đến cái việc là chúng ta sẽ sử dụng cà phê bột và pha với nước nóng, thậm chí là nước nóng dưới áp suất rất là cao, đúng không nào? Tuy nhiên là ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với tất cả các bạn một phương pháp pha rất là mới và hiện đại. Đó chính là phương pháp pha bằng cà phê bằng nước lạnh, hay gọi là cà phê ủ lạnh. Thế thì để mà nhắc đến cái cà phê ủ lạnh này thì chúng ta sẽ nhắc đến một vài hãng lớn mà người ta cũng đưa vào trong menu, ví dụ The Coffee House hoặc là Starbucks, là những cái hãng mà đã được tiên phong đưa cold brew vào ngành pha chế đồ uống. Thì ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với tất cả các bạn về các phương pháp ủ cold brew đơn giản nhất tại nhà, và hy vọng là nó sẽ giúp ích cho các bạn trong cái việc là chúng ta thay đổi menu, update công thức và tạo ra một cái xu hướng đồ uống mới cho mùa hè năm 2019 này. Còn bây giờ không để các bạn chờ lâu nữa, chúng ta sẽ cùng nhau vào quầy bar và mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn từng bước để có thể làm được cold brew tại nhà. Xin mời tất cả các bạn. Các bạn thân mến, như thường lệ thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị tất cả các nguyên liệu và dụng cụ để pha được cái món cold brew này. Thì nhắc đến cold brew thì đầu tiên là chúng ta phải nhắc đến cà phê. Thì thông thường là cà phê các bạn sử dụng sẽ là cà phê Arabica, thì để cái hương thơm của cà phê nó sẽ tốt và hậu vị của cà phê nó sẽ sâu. Thế còn nếu như trong trường hợp mà các bạn muốn vị đậm và thơm giống như là cà phê Việt thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng 100% là Robusta, cũng rất là ổn. Thực ra cái tiêu chuẩn về cà phê này không quá khắt khe, các bạn có thể sử dụng bất cứ một loại cà phê nào thì đều có thể pha được cái cold brew. Tuy nhiên là cứ nguyên chất là được, không các bạn đừng pha cà phê tẩm. Mà cà phê tẩm thì hương vị của cold brew nó sẽ hơi bị lạc đi một chút. Tiếp theo là cái dụng cụ phụ trợ thì bao gồm một cái ấm. Thì cái này nếu như các bạn có một cái ấm pha riêng thì tốt, còn nếu như không thì chúng ta sẽ tận dụng một cái ống có nắp kín như vậy, để khi mà chúng ta cho vào tủ lạnh thì nó sẽ không bị dính các cái mùi của tủ lạnh. Thì đối với công thức của mình thì mình sẽ dùng cái tỷ lệ nước sẽ là khoảng 750ml. Chúng ta sẽ gần đầy một cái bình này. Tiếp theo là một cái tấm màng lọc. Thì màng lọc thì các bạn có thể tự may hoặc là chúng ta có thể mua cũng được, làm sao để những cái lỗ của màng lọc nó nhỏ nhất để cho các bạn không bị lọt cà phê ra là được thôi. Đấy, đây là cái mình hướng dẫn các bạn pha ở nhà nhé. Thế còn đâu là nếu như các bạn pha tại quán thì nó có những cái dụng cụ rất là chuyên nghiệp cho các bạn để các bạn có thể pha. Tiếp theo là nước. Thì ở đây chúng ta nên sử dụng nước lạnh để cho nó cà phê của mình nó sẽ nhanh trôi ra được cái hương thơm. Và mình cho vào tủ lạnh nó sẽ không mất quá nhiều thời gian để nó làm lạnh nước nữa, mà nước nó đã lạnh sẵn rồi. Cuối cùng là một chiếc máy xay cà phê. Thì thông thường là ở đây mình có máy xay sẵn rồi, thì các bạn có thể sử dụng cái máy xay này các bạn xay. Còn nếu như các bạn làm ở nhà thì chúng ta có thể sử dụng cái máy xay cầm tay. Các bạn có thể cầm tay các bạn xay bằng tay cũng được, không có vấn đề gì cả. Thì bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách chỉnh cái độ mịn của cái hạt cà phê, làm sao để cho nó có thể pha được cold brew một cách thơm ngon nhất. Các bạn thân mến, để chỉnh được độ mịn cà phê thì thông thường là tùy vào máy khác nhau mà mình sẽ chỉnh ở các cái độ mịn khác nhau, chứ mình không có cái mức cố định cho các máy. Ví dụ ở đây các bạn chỉ thấy nó chia ra làm các số là số 1, 2, 3, 4, 5 vân vân đến số 8, số 9. Thế thì đối với cái máy của mình thì mình sẽ để ở khoảng mức thứ 3 đến 3,5. Đấy, thì xay nó ra cái mức medium là mình có thể bắt đầu pha được cái cold brew này. Các bạn thân mến, sau khi mà chúng ta đã xay cà phê rồi thì các bạn sẽ cân cái lượng cà phê để các bạn cho vào trong cái túi lọc này. Thì mình sẽ chỉ cho các bạn biết một chút về cái bột cà phê. Tuy nhiên là trước tiên là mình sẽ cân cái lượng cà phê trước. Đấy, mình sẽ reset cái cân về 0 để có thể có cái định lượng đo chính xác nhất. Sau đó thì các bạn sẽ lấy cà phê. Thì cái lượng cà phê mình sẽ lấy với cái lượng nước là 750ml thì mình sẽ lấy cái lượng cà phê là 30g các bạn nhé. Thì các bạn nhìn cà phê ở đây thì có rất là nhiều các cái cánh nhân của hạt Arabica. Thì đây là đặc trưng rất là riêng của hạt Arabica này. Và các bạn xay ở cỡ medium nhé, làm sao để cho cái hạt cà phê nó còn đủ cái độ thô
Nếu như các bạn khó phân biệt như thế nào gọi là medium thì mình sẽ xay mịn hơn phin một chút xíu nhé. Ở đây chúng ta sẽ cân lên xem là được bao nhiêu gam rồi. Chúng ta đang có 14 gam, chúng ta sẽ cân tiếp để lấy cái lượng là 30 gram, 25 gram rồi. Hai mươi 8 gram. Rồi, ok. Lượng cà phê như vậy là ổn. Rồi, các bạn thân mến, sau khi mà chúng ta đã có cái lượng bột cà phê rồi thì các bạn sẽ tiến hành cho cà phê vào trong cái bình và qua cái lớp vải lọc này. Thế thì bước đầu tiên các bạn cần phải làm đấy chính là cho cà phê vào trong cái miếng vải này, vào trong cái túi này trước để đảm bảo được là không bị rớt cà phê ra ngoài. Các bạn mở cái miệng của túi lọc ra. Đấy. Sau đó thì chúng ta sẽ cho cà phê vào trong. Các bạn hơi nhấc lên một chút để cho cà phê nó xuống dưới. Và các bạn tắt nút lại. Bước tiếp theo là bước chúng ta sẽ rót nước. Thì chúng ta chú ý này, nước ở đây các bạn sẽ sử dụng nước lạnh nhé. Thì mình sẽ sử dụng cả đá thôi. Lượng nước ở đây các bạn sẽ sử dụng là 700ml, đối với cái lượng cà phê là 30g. Chúng ta sẽ đổ nước vào trong cà phê. Các bạn chú ý là đổ đều xung quanh để cho cái cà phê nó sẽ ngấm. Chúng ta có thể sử dụng cái thìa này, vì cà phê nó sẽ nổi lên. Các bạn sử dụng cái thìa, các bạn hơi ấn xuống một chút và chúng ta sẽ đổ tiếp. Rồi. Sau đó thì các bạn sẽ tiến hành để nắp lại và bảo quản trong ngăn mát của tủ lạnh. Chúng ta chú ý là thời gian bảo quản của cà phê này sẽ là trong thời gian là từ 12 đến 24 tiếng. Tức là các bạn muốn uống cà phê vào buổi sáng thì buổi tối hôm trước nữa các bạn đã phải uống cà phê rồi. Các bạn thân mến, sau khi mà chúng ta đã ủ xong cà phê thì các bạn sẽ cho cà phê vào trong ngăn mát của tủ lạnh. Chúng ta sẽ để trong thời gian là từ 12 đến 24 tiếng. Các bạn thân mến, sau khi mà chúng ta đã ngâm đủ thời gian là từ 12 đến 24 tiếng thì các bạn sẽ bỏ cái hỗn hợp cà phê của chúng ta ra ngoài. Thì chúng ta thấy là cái màu cà phê nó rất là trong và cảm giác cà phê rất là lạnh, cảm giác là mình cảm giác rất là fresh. Ok, sau khi mà các bạn đã bỏ cà phê lên rồi thì chúng ta sẽ lọc bỏ bã cà phê ra. Các bạn sẽ sử dụng thìa, các bạn miết chặt vào cà phê. Sau đó thì nhấc nhẹ nhàng lên. Như vậy là các bạn đã có cái hỗn hợp nước cốt cà phê sau khi đã ngâm trong thời gian là từ 12 đến 24 tiếng. Nó sẽ trong và nó sẽ có màu cánh gián hơi đậm một chút. Sau khi chúng ta đã pha xong hỗn hợp thì chúng ta sẽ có hai món đối với cái cold brew này. Thì cái đầu tiên là cold brew nguyên chất kết hợp với một chút hoa quả, đó là cam. Đây thì các bạn sẽ cho một vài miếng cam vào, sau đó thì rót cold brew lên. Tiếp theo là các bạn sẽ trang trí bằng một ngọn mặt nạ, các bạn cắm lên trên cho cái ly của mình trở nên đẹp hơn. Tiếp theo là với sữa tươi thì các bạn sẽ rót cold brew lên, sau đó thì chúng ta sẽ cho sữa tươi vào sau. Các bạn nhớ là để chừa một chút để tí nữa mình rót sữa tươi cho nó vừa. Bây giờ thì chúng ta sẽ rót cái lượng sữa tươi khoảng từ 60 đến 80 ml lên trên. Ok, như vậy là các bạn đã có hai món liên quan đến cold brew rất là ngon. Đó là món cold brew kết hợp với trái cây là từ cam và cold brew sữa.
thân mến, vậy là sau 24 tiếng chờ đợi thì chúng ta đã có món cold brew rất là ngon và đẹp mắt. Bây giờ thì để thưởng thức các bạn sẽ khuấy đều hỗn hợp và có thể cho thêm một chút xíu đường nữa nếu như các bạn thích. Còn riêng đối với cold brew thì mình sẽ uống nhạt như vậy để cảm nhận được rõ ràng hơn cái hương vị của cà phê quyện với lại cái hương vị của các loại hương hoa quả hoặc là của sữa. Vậy thì mời các bạn hãy làm theo chúng tôi. Và nếu như các bạn có câu hỏi gì thì vui lòng comment ở bên dưới. Và còn nếu như các bạn muốn hỏi kỹ hơn về cà phê hoặc là nguồn cung cấp cà phê thì các bạn có thể để lại thông tin ở bên dưới và chúng tôi sẽ tư vấn cho các bạn về kỹ hơn về tất cả các dòng cà phê mà có thể pha được cold brew. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau thưởng thức ly cold brew này các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong cái video lần sau.